đến một điểm rất đặc biệt, đó là chùa Địa Tạng Phi Lê Tự. Ngôi chùa cổ kính nằm ẩn mình giữa những ngọn đồi xanh mát của Liêm Sơn, Thanh Liêm, Hà Nam. Chúng ta bắt đầu hành trình từ cầu Nga, len lỏi qua những con đường làng bình yên để tìm đến một chốn tâm linh đầy thanh tịnh. Đây không chỉ là một chuyến đi khám phá cảnh đẹp, mà nó còn là dịp để chúng ta tìm hiểu thêm về những giá trị văn hóa, tâm linh, những câu chuyện lịch sử ẩn chứa đằng sau ngôi chùa này. Hãy cùng mình trải nghiệm cái không khí trong lành, lắng nghe tiếng chuông chùa ngân vang và chiêm ngưỡng vẻ đẹp yên bình của chùa Địa Tạng Phi Lê Tự nhé. Đoạn đường này thì khá là nhỏ, ở nhà dân san sát, nên khi các bạn đi về đây phải chú ý tốc độ và các tình huống phát sinh để chuyến đi được an toàn. Thì trước khi mình lựa chọn chuyến đi này thì mình đã chọn phương tiện là xe máy, vì cái quãng đường nó cũng gần mà nó không quá xa, nên là cái việc di chuyển xe máy nó sẽ thuận tiện hơn rất nhiều. Và hiện tại thì cái bãi đỗ xe của chùa được quy hoạch khá là xa so với chùa, tận 1,6 km. Nhưng đừng lo, đó chỉ là vào những ngày lễ hội đông đúc thôi nhé. Còn vào những ngày thường hoặc là những ngày không phải là ngày lễ hội, sau tầm sau tháng 3 tháng 4 âm ấy, thì xe có thể đỗ gần hơn và đỡ phải vận động trong cái việc mà di chuyển 1,6 km bằng đi bộ ạ. Và cái dịp lễ hội thì cái điều bắt buộc các bạn phải chấp nhận, đó là việc đi bộ một quãng đường khá là dài đấy. Nó coi như là một phần trải nghiệm trong hành hương của chúng ta, đúng không nào? Vậy nên cái việc mà khi các bạn xác định đi đến chùa thắng cảnh hay nhiều lễ Phật thì các bạn xác định tinh thần luôn về giày thể thao này, ô che nắng này, một chút nước lọc và một cây quạt nữa. Vừa ngắm cảnh bên đường, các bạn xác định thêm một nữa là con đường này vừa mới được quy hoạch và rất là ít cây to để che nắng và tạo bóng mát cho chúng ta. Thì chúng tôi sẽ xin phép tua nhanh một chút nhé, để không làm mất thời gian của các bạn. Cảnh vật hai bên thì rất đẹp nhưng mà quãng đường thì hơi dài, thì mình sẽ lướt qua một chút. Bước vào khuôn viên chùa Địa Tạng Phi Lê Tự thì ngay tại gần cổng đây bạn sẽ thấy một cái khoảng không rất là rộng rãi, được dành riêng cho các hàng quán bán nước, đồ lưu niệm. Thì khu vực này là như một góc nhỏ nhộn nhịp, nơi du khách có thể dừng chân nghỉ ngơi, thưởng thức một ly trà đá mát lạnh, hay đơn giản là mua một vài món đồ lưu niệm xinh xắn để mang về làm kỷ niệm. Các quầy hàng được sắp xếp khá là gọn gàng, không lấn chiếm lối đi, tạo nên một không gian thoáng đãng nhưng vẫn đậm chất truyền thống. Mỗi gian hàng được trang trí rất là khá đơn giản, nó chỉ là lợp mái bằng cọ và các cột kèo là chỉ bằng những cái bương, những cái vật dụng rất là thân thiện với môi trường. Đi qua khu vực bán hàng hóa, trước mắt chúng ta hiện lên một khung cảnh thiên nhiên tươi mát với những ngọn đồi thông trùng điệp, tạo nên một bức tranh như chốn bồng lai tiên cảnh. Ấn tượng hơn nữa là hai pho tượng voi đá khổng lồ án ngữ nguy nghi hai bên sân, hai chú voi những người gác cổng trung thành, mang vẻ đẹp cổ kính và sức mạnh trường tồn, tạo nên điểm nhấn mạnh mẽ cho không gian nơi đây. Không tiếp tục tiến sâu vào bên trong, chúng ta sẽ gặp hai tượng hộ pháp uy nghi cao lớn đứng sừng sững như những vị thần bảo hộ chốn linh thiêng. Sự hiện diện của hai pho tượng không chỉ toát lên vẻ uy nghiêm mà còn mang đến cảm giác an lành và bảo hộ cho những ai bước chân vào đây. Bên tay phải chúng ta và bên tay trái đó là nơi dành để tiếp khách, những vị khách quan trọng trong các buổi gặp gỡ của nhà chùa. Khu vực này được thiết kế kín đáo và trang trọng. Du khách thập phương thì sẽ không vào được khu vực bên trong, mà chúng ta chỉ có thể thắng cảnh ở ngoài sân viện, nên nó tạo nên một cái gì đó nó khá là trang nghiêm ngoài sân viện. Ngoài sân viện đó là những cái thảm cỏ xanh mát, cùng những cái kết hợp với những cây xanh, cây si, tạo nên một cái khung cảnh thiên nhiên nó hòa đồng và gần gũi đối với người du khách thập phương, người đến để thắng cảnh chùa.
lên trên kia. Ở ngoài sân viện thì những chú tiểu nhỏ nhắn đáng yêu đủ các biểu cảm vui tươi, tinh nghịch, tạo nên một cái điểm nhấn sinh động cho không gian. Những cái bức tượng này không chỉ làm tăng lên cái vẻ đẹp của sân viện mà còn mang lên một cái vẻ đến một cảm giác gần gũi, nhẹ nhàng, như một lời nhắc nhở chúng ta hãy giữ những cái tâm hồn của mình trong sáng và luôn vui tươi như những trẻ thơ vậy. Ừ. Hôm nay thì tôi sẽ chỉ tập trung cập nhật các thông tin về ngoại cảnh của chùa và các tòa kiến trúc khác. Đầu tiên thì như các bạn nhìn thấy đây, đó là tòa Tam Bảo, là một công trình lớn nhất trong chùa với bức tượng Địa Tạng nằm ở trung tâm chùa vô cùng uy nghiêm nhưng vẫn toát lên được cái sự hiền từ, tạo nên cái điểm nhấn đặc biệt và làm tôn lên cái vẻ đẹp thiêng liêng của ngôi chùa. Ở phía bên tay phải của chùa chính là khu vực thờ tự của 42 vị sư tổ trụ trì của chùa Địa Tạng Phi Lai Tự, một không gian trang trọng và tĩnh lặng, nơi thể hiện sự tôn kính sâu sắc đối với những vị cao tăng đã dày công gìn giữ và phát triển ngôi chùa qua các thời kỳ. Điểm nổi bật của chùa Địa Tạng Phi Lai Tự chính là cách bài trí khuôn viên nhà chùa. Khuôn viên nhà chùa rất riêng và độc đáo, dựa vào địa thế sẵn có và sự sáng tạo gắn với triết lý của nhà Phật. Những lớp sỏi trắng trên đó là từng lớp gạch mát tạo thành đường đi, và 12 vòng tròn được vẽ trên nền sỏi tượng trưng cho 12 nhân duyên của con người. Những lớp sỏi trắng này tạo nên cái cảm giác thanh tịnh, sạch sẽ, mỗi bước đi như được bước trên mặt nước nhẹ nhàng, sự cân đối, hài hòa với thiên nhiên. Quả thực chùa nằm trong cái bối cảnh rất đẹp, sạch sẽ, lại có nét trang trí riêng theo triết lý của nhà Phật, khiến cho người ta cảm thấy có cái tính tâm tư và tự vấn lại bản thân mình về cách sống, cách ứng xử với gia đình và xã hội. Bên cạnh đó thì nhà chùa có khuôn viên không quá cao, nhiều cây xanh nên việc vãng cảnh không quá mệt và thoải mái. Không khí trong lành, môi trường sạch sẽ, đây cũng là nơi du xuân rất phù hợp. Mọi người có thể đến lễ Phật cầu may rồi tham quan chụp ảnh. Chùa còn có tên gọi khác, đó là chùa Đùng, tên gọi cũ của thôn Đùng thuộc xã Liêm Sơn. Chùa Địa Tạng Phi Lai Tự có thế ngai vàng tựa núi, hai bên tả thanh long hữu bạch hổ. Về quy mô thì chùa có Tam Bảo, nhà thờ tổ, nơi thờ Đức Ông, Đức Thánh Hiền, nhà ở, giảng đường, nhà khách và nơi ở của Phật tử. Chùa thì được xây dựng từ thế kỷ thứ 10. Thuở đầu thì chùa có quy mô rộng khoảng 120 gian. Nhiều vua chúa đã từng ghé thăm nơi này. Đến khoảng thế kỷ thứ 17 thì vua Tự Đức thì có về đây cầu con
Và khi xuống núi thì vua có nói phi lai, thì cái ý nghĩa của từ này được hiểu là có thể quay trở lại hoặc không. Từ đó thì chùa được đặt tên là Địa Tạng Phi Lai Tự, có nghĩa là Đức Địa Tạng Vương Bồ Tát luôn luôn đến nơi này, và cũng có thể Đức Địa Tạng không bao giờ đến nơi này. Như chúng ta đang nhìn thấy đây, đó là cái đoạn đường để di chuyển lên lưng chừng núi, đi lên để lên các cái chùa chung ở trên đỉnh núi. Mỗi một đoạn sẽ có một tượng thờ một tượng Phật riêng theo từng khu vực. Đây là một trong những cái tu viện để dành riêng cho các nhà sư trong quá trình tu hành tại chùa. Đường lên thì được bố trí bởi những bậc thang nó không quá cao, vừa đủ để cho bạn cảm nhận được đôi chân của mình vẫn còn chạy được. Hai bên đường thì được bố trí bởi những cái cây cảnh, cây hoa rất là thân thiện với con người, kiểu như bạn chỉ cần với tay là có thể tâm sự được với chúng. Chúng mày tao đang mệt quá. Thi thoảng thì những cái cơn gió nhẹ nhàng nó lướt qua, như thể đang an ủi bạn rằng cố lên, chỉ còn mấy chục bậc nữa thôi là chúng ta có thể lên đỉnh chùa. Cảm giác mát mẻ của gió cũng như là đủ để xua tan thì cái oi bức do cái quá trình vận động của bạn, cũng như là đừng quên mồ hôi vẫn còn chảy đều ấy. Cách một đoạn chúng ta lại bắt gặp một tu viện với cái tấm bảng ghi không phận sự miễn vào. Nghe nhưng mà tu viện muốn nhắc khéo đây là một khu vực riêng tư, xin đừng làm phiền sự tu hành của các thầy. Đen xen giữa những đoạn đường bậc thang là những đoạn đường bằng phẳng, như thể chùa đã hiểu lòng người đi bộ đường dài cho bạn một chút thời gian lấy hơi, hít thở sâu và lấy lại tinh thần trước khi tiếp tục chinh phục những bậc thang còn lại. Tôi thì may mắn chọn đúng vào một ngày sau cơn bão nên thời tiết khá là mát mẻ, nhưng cũng có những đoạn mà phải thở dốc như leo núi. Còn nếu các bạn đi vào mùa lễ hội hay những vào ngày nắng nóng thực sự thì chuyến đi này đúng là chất lượng luôn, mồ hôi như mưa, mà chỉ có điều là từ chính bạn lựa chọn thôi. Mỗi một đoạn đường thì luôn luôn được bố trí thêm các thùng rác ở hai dọc hai bên lên trên đường đi, hay là mỗi một đoạn thì cũng có một cụ già để phụ trách cái phần vệ sinh cảnh quan, tạo nên một cái cảm giác như các cụ đã biến ở đây thành sân nhà của mình, khiến cho bạn cứ đi một đoạn thấy có một sự chăm chút tỉ mỉ. Kết quả là đi đến đâu các bạn cũng chỉ nhìn thấy hai từ sạch sẽ hiện lên trước mắt. Cứ như cả con đường đang thi nhau giữ danh hiệu con đường sạch nhất vậy. Cứ đi đi. Con lâu đi thế này thì con bên tối không tới nổi. Xa đấy ạ. Đây là mới Sau cái đoạn đường được trang trí bởi hoa và cây cảnh thì chúng ta tiếp tục đi đến một cái khung cảnh tự nhiên khác, với hai bên là những loại cây nó dễ thích nghi hơn, đó là nứa và vạn tuế. Đen xen dưới những cây thông già thì hai hàng nứa được cắt tỉa gọn gàng, thẳng hàng thẳng lối, như đang tham gia vào cuộc thi nứa đẹp vậy. Cảnh sắc nơi đây thì tạo nên một cái cảm giác thanh bình, như đang bước vào một bức tranh thiên nhiên tươi mát và hài hòa, nơi mà cây cối cũng biết tạo dáng cho khách tham quan. Đội kia làm là không ấy, không đi hết. Không biết thì đúng hơn. Dừng nha. Dừng đi. Bức tượng đầu tiên mà chúng ta được chiêm ngưỡng đó là tượng Phật khi Ngài còn nhỏ, với một tay chỉ lên trời, một tay chỉ xuống đất. Tư thế như đang nói trên trời và dưới đất chỉ có mình ta đây. Hòa cùng cái khung cảnh thiên nhiên gần gũi và không gian xung quanh trở nên yên tĩnh, vì chỉ có tiếng gió xào xạc, tiếng chim và tiếng chuông vang vọng nhẹ nhàng, tạo nên cái cảm giác thiêng liêng nhưng cũng rất là thanh bình và gần gũi. Đoạn này thì đi cũng là khá rồi, đôi chân bắt đầu có dấu hiệu của biểu tình, rõ ràng nó muốn nhắn nhủ mình nghỉ ngơi một chút đi. Vậy nên mình xin phép không giới thiệu thêm nữa, mà mình vẫn di chuyển để các bạn thưởng thức thêm cái cảnh thiên nhiên thanh bình với tiếng chim hót líu lo,
tiếng gió nhẹ nhàng thổi qua, một chút spa của tự nhiên cho tinh thần. Còn tôi thì tranh thủ nghỉ ngơi lấy sức để sẽ review tiếp cho các bạn trong cái đoạn tiếp theo. Cắt tóc ấy. Lại quay lại con đường giống như lúc cũ. Tới đoạn này thì bỗng nhiên tôi thấy một bên trở nên trống trải, không có cây cối nào và chỉ còn lại dấu tích của một vài gốc nứa đã ra đi. Trong sự xanh tươi của chúng, có vẻ như chúng đã bị chết mà chưa kịp thay thế, khiến tôi tự hỏi liệu phải các gốc nứa đang trong quá trình nghỉ hưu hay không. Nhìn mà thấy thương, chỉ mong các cụ nhanh chóng bổ sung đồng đội để không cảm thấy cô đơn giữa thiên nhiên bao la. Mệt quá các bạn ạ. Trời thì trong xanh, gió thì mát, nhưng nhìn lại áo của mình thì ướt cả trước cả sau bởi mồ hôi. Cảm giác như vừa đi mưa chứ không phải là leo núi. Thôi thì dẫu sao cảnh đẹp và không khí trong lành cũng khiến mọi mệt mỏi như tan biến đi đôi phần. Chỉ còn lại những ý nghĩ lơ đãng. Thôi thì mồ hôi cũng là một phần của cuộc hành trình khám phá. Đến đây thì chúng ta đã chạm tới cùng đường xuống núi. Vậy là đã đi được 2/3 chặng đường khám phá về chùa rồi. Một bên thì là một vách núi được bạt phẳng phiu bởi những kỹ thuật viên núi, và một bên là dốc với hàng chắn bằng bương được dựng cũng khá là vừa tầm với tay của người lớn. Trẻ nhỏ thì khá là an toàn và vừa tầm, nhưng mà đặc biệt trẻ nhỏ thì các phụ huynh khi đi vẫn phải chú ý, bởi vì giữa đoạn đấy thì cũng chưa được gia cố, nó được dày dặn. Nhưng do điều kiện trên núi thì khá là ẩm thấp, nên đôi chỗ công trình đã xuống cấp, mình có vẻ như cũng đang muốn là nghỉ hưu sớm, hay đôi chỗ thì là chưa được thay thế trồng mới mà cũng đang khá là trống. Nên là trong lúc di chuyển thì các bạn nên đi chậm rãi, tránh việc bất ngờ vịn vào hàng chắn và có thể sẽ giật mình và xảy ra sự cố không mong muốn. Hãy nhớ chúng ta không muốn thành ngôi sao trong một tai nạn. Video một tai nạn nó rất là thú vị đâu, vì các bạn có trượt ở đây thì cũng chỉ trượt xuống 1-2 mét thì các bạn dừng thôi, nhưng mà nó sẽ tạo ra một cái khung cảnh rất là không mong muốn. Các bạn có thấy được cái không gian nó rất là yên tĩnh không? Đây này, nó như về với thiên nhiên một cách thực sự luôn ấy. Cái cảnh rất là đẹp và nhìn xuống nó rất là feel luôn. Ở trên cái đoạn đường chúng ta đi xuống này thì bạn sẽ thấy được cái con đường chính nó sẽ chia ra thành những hướng phụ, cũng như một mê cung nhẹ nhàng dành cho ai ít vận động. Điều này sẽ giúp cho các bạn có thể chọn cái đường tắt xuống sớm hơn, như kiểu là trốn chạy khỏi đám đông ấy, thật tiện lợi và linh hoạt nhất trong những ngày đông đúc, khi mà việc tìm đường xuống nó cũng như chọn một món ăn buffet vậy. Càng có nhiều lựa chọn thì càng dễ hạnh phúc. Dọc theo con đường thì bạn sẽ thấy xen kẽ thấy các nhánh đường là những tượng La Hán trang nghiêm, với cùng với các khu vực yên tĩnh dành cho các sư thầy để học tập và tu hành. Những khu vực này không chỉ yên bình mà còn khung cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp, tạo nên cho một cái không gian thanh tịnh hòa quyện với cái cảnh vật xung quanh. Các bạn hãy dành một chút thời gian để chiêm ngưỡng cái khung cảnh thiên nhiên này, cũng như là cảm nhận cái sự yên bình của khu vực mà này mang lại. Đây không là một phần không thể thiếu trong hành trình khám phá trải nghiệm tại chùa.
zoom đấy, cái zoom ảnh. Tự nhiên nên là nước về nó phải chảy. Đây. Sau khi đi qua đoạn đường có cái bức tượng La Hán thì chúng ta đã đến chân núi rồi. Phải nói là nhẹ nhõm và nhõm lắm luôn ấy. Đến đây thì ta sẽ bắt gặp một khoảng không gian yên tĩnh, nơi mà dành riêng cho các thầy tu hành. Khoảng không này thì được bố trí khá là giản dị, chủ yếu bằng những dụng cụ thân thiện với môi trường như bương, lá cọ. Thì xung quanh cổng thì có trúc, trồng một hàng trúc, cổng vào thì đập bằng mái lá, trông chẳng khác nào những khung cảnh của những ngôi nhà ngày xưa, đúng chất hoài cổ và cực kỳ ấm áp. Nhìn cái khung cảnh này thì thực tế trong lòng tôi chỉ muốn ngồi xuống thư giãn và thả hồn vào thiên nhiên. Nhưng phải nhắc các bạn là khu này chúng ta không phải dành để nghỉ đâu nhé, mà chúng ta chỉ được ngắm từ xa thôi. Tiếp theo đây thì chúng ta sẽ thấy được một tòa kiến trúc được làm xây dựng gần như toàn bằng gỗ, mang đậm cái nét kiến trúc cổ xưa. Khi mà bước vào trong thì các bạn sẽ cảm nhận được cái sự thanh tịnh, cái không gian trầm lắng, nơi được đặt tượng Phật Bà Quan Âm. Tượng thì được tạc khá là tỉ mỉ, toát lên vẻ từ bi hiền hòa, khiến bất kỳ ai cũng cảm thấy an yên khi chiêm ngưỡng. Khung cảnh xung quanh thì càng làm tôn lên sự trang nghiêm của bức tượng, với ánh sáng tự nhiên nhẹ nhàng lọt qua các ô cửa, hòa cùng trong cái hương trầm thoang thoảng của không gian và tiếng chuông trong gió. Bên trái tòa nhà là một hành lang trải dài, nơi mà hàng loạt những chiếc chuông nhỏ xíu được bố trí đều đặn. Dù kích thước khá là khiêm tốn, nhưng mỗi khi gió mà thổi qua và những cái tấm thẻ treo ở dưới thì âm thanh nó phát ra rất là trong trẻo, vang xa, nghe mà lòng cũng nhẹ nhõm hơn hẳn. Bạn có biết những cái quả chuông này được đặc biệt ở chỗ nào không? Chúng được nhập khẩu từ nước ngoài đấy. Nó là một sự chăm chút đến từng chi tiết nhỏ, khiến ai cũng phải trầm trồ đến cái sự chi tiết và công phu này. Đây thì lại là vườn rau bát ngát mênh mông, đảm bảo sạch từ gốc đến ngọn, đúng nghĩa sạch và sạch. Không biết bao nhiêu loại rau được trồng ở đây, từ cải xanh, mồng tơi đến rau thơm đến mướp, đủ cả. Vườn rau thì không chỉ là nguồn thực phẩm để cho các thầy dùng hàng ngày, mà còn là một phần ngân hàng xanh để giúp tăng thêm kinh phí để kiến thiết và bảo dưỡng ngôi chùa. Đúng là rau sạch làm nên chuyện lớn.
Chúng ta thì đang đi trên con đường trải dài trên biển khổ mênh mông. Những lúc vắng người thì việc đi di chuyển trên con đường này thật là dễ dàng, như đi dạo giữa biển trời bao la. Nhưng khi đến vào mùa lễ hội, mỗi người đi mỗi hướng, không thiếu những lúc mà bạn phải nhón một chân xuống biển khổ kia. Thì có những lúc tưởng chừng như bước nhanh là sóng khổ sẽ cuốn bạn đi ngay. Việc mà bạn nhón chân một chút thì có thể là được châm trước, nhưng mà bạn nhón đến 2 lần, 3 lần thôi là các vãi trong chùa sẽ ngay lập tức lên tiếng nhắc nhở: "Này anh ơi, chị ơi, cẩn thận không sóng cuốn đi bây giờ, anh không được dẫm xuống biển khổ." Nghe một cái cảm giác như biển khổ không chỉ ở dưới chân, mà lúc nào chúng ta có những người đang giám sát và đang đứng chờ sẵn. Tiếp theo đây thì chúng ta đã đến nơi thờ tượng Đức Ông, một trong những điểm linh thiêng ở trong chùa. Theo giáo lý của Phật giáo thì trước khi bước vào cửa chùa, chúng ta cần lễ bên phải trước, sau đó mới lễ đến các nơi khác. Hôm nay thì tôi đã đi ngược lại với quy tắc này. Tuy nhiên với lòng thành kính thì tôi vẫn vào lễ và cầu nguyện. Dù có một chút sai lệch trong thứ tự, nhưng tôi tin rằng với sự thành tâm thì các ngài cũng sẽ bỏ qua. Khu vực này thì được thiết kế riêng cho du khách thập phương, là nơi lý tưởng để nghỉ ngơi trong dịp lễ chùa. Tất cả khu khuôn viên thì đều được bố trí đơn sơ nhưng ấm cúng với tre, trúc và lá cọ, tạo nên một cái không gian gần gũi và thân thiện. Hơi thở của thiên nhiên hòa quyện cùng với tiếng gió rì rào giúp chúng ta như thư giãn và tận hưởng khoảnh khắc yên bình. Đây thực sự là một chỗ dừng chân lý tưởng, nơi mà mọi lo toan được gác lại, cho cái tâm hồn của chúng ta được nghỉ ngơi và tĩnh lặng. Bộ bàn ghế ở đây thì rất đơn sơ và mộc mạc, được làm từ những thanh tre tự nhiên, mang đến cho một cảm giác gần gũi với thiên nhiên. Trước mắt chúng ta đây là một khu mênh mông bát ngát màu xanh của cỏ nhung. Đó chính là khu sân vườn La Hán. Tại đây có một số bức tượng La Hán được đặt trang trọng. Mặc dù không đủ bộ 36 vị, nhưng mỗi vị đều mang một vẻ uy nghi và thanh tịnh. Bên phải chúng ta đây thì là khung cảnh của chùa Một Cột, một công trình kiến trúc đặc sắc được xây dựng hoàn toàn bằng gỗ tự nhiên. Chùa không chỉ nổi bật với nét đẹp tinh tế mà còn mang lại đậm giá trị văn hóa lịch sử, tạo nên một bức tranh hài hòa giữa thiên nhiên và kiến trúc, khiến lòng người cảm thấy bình yên và tĩnh lặng. Khi đứng ở trên chùa, phóng tầm mắt ra xa thì chúng ta được chiêm ngưỡng khung cảnh tổng thể của chùa. Đằng trước chúng ta là sân vườn La Hán, nơi có những thảm cỏ mênh mông và những tiểu cảnh được sắp đặt tinh tế, tạo nên một không gian thư giãn tuyệt vời. Còn phía sau đây là một vườn rau bát ngát tươi tốt cùng với hồ điều hòa êm ả. Tôi đoán không lâu nữa đâu hồ sẽ được cải tạo và nuôi cá cảnh, biến nơi đây thành một góc thư giãn tuyệt vời cho du khách. Bạn cứ tin ở tôi rằng những kế hoạch này sẽ sớm trở thành hiện thực và góp phần làm cho không gian này thêm sinh động và hấp dẫn hơn.
Tới đây chúng ta kết thúc một hành trình khám phá chùa đầy ý nghĩa và trải nghiệm. Tôi hy vọng những khoảnh khắc mà chúng ta cùng nhau chia sẻ sẽ lưu lại trong lòng mọi người. Chào các bạn và hẹn gặp lại trong những chuyến đi tiếp theo, nơi chúng ta cùng khám phá thêm nhiều cảnh đẹp quê hương khác.